Hello, xin chào các bạn. Thì hôm nay mình sẽ giới thiệu lại những cái sushi lớn, cỡ lớn á, mà mình mới vừa tới shop Surisun của chị mình để mua về để mình bán cho các bạn á. Nhưng mà mình không có bán ở trên Facebook hay là Instagram, mà mình chỉ bán trong lớp thôi. Mình đem hàng vào mà các bạn thấy ưng ý thì các bạn mua, chứ mình không có bán kiểu như đại trà. Mình chỉ bán trong cái trường hoặc là cái lớp trong cái trường Xuân Diệu của mình thôi. Thì tổng có hóa đơn thì có 405.000 thôi, mới vừa tính. Đây, cái bọc nó khá là nhỏ thì đồ trong đây nó khá là ít. Bây giờ mình sẽ giới thiệu từ những cái phụ kiện linh tinh mà chị mình tặng cho mình trước. Chị tặng cho mình bao bì với lại rất là nhiều móc khóa ở đây, rất là xinh. Thì hóa đơn trên 400.000 thì chắc chắn là sẽ có quà tặng. Và chị tặng cho mình một cái bánh này, macaron. Mình nghĩ là như vậy. Wow, thơm mùi sô-cô-la. Wow, mình mượn cái bộ đồ này có họ hàng không ta? Ok, hết rồi. Thì bây giờ mình sẽ giới thiệu món đầu tiên. Thì đầu tiên mua một em bí ngô. Em này có mùi bánh bí ngô á các bạn, giống như snack vậy. Wow, cực kỳ chậm luôn. Và không biết là chị mình có dán giá nhầm hay không, mà em này tới 50k lận. Nhưng mà lúc tính thì chị mình tính rất kỹ luôn. Thì em này tới 50k. Em này 50k thì nó hơi nhỏ nhỉ. Chắc là tại nó slow các bạn. Cực kỳ là mềm. Tất nhiên là nó rất là slow. Em này đã quá, thích bóp em này hoài luôn á. Mình sẽ kiếm một cái bao bì thích hợp để em này vào. Tiếp theo là một cái donut thú. Thì mấy em này là mình có rồi mà mình mua lại để mình bán đó các bạn. Và nó vẫn bóng như ngày nào. Và nó rất là mềm. Nó mềm hơn con trước của mình nhưng mà nó không có slow bằng. Nó chỉ được cái là mềm thôi. Chứ slow thì cái con trước của mình nó slow hơn. Chính vì vậy là có người tiễn nó đi. Có người đã rước em về dinh rồi. Rất là thơm. Cái trước của mình thì thơm mùi dâu, nhưng mà cái này thì mình nó hơi thơm, nó chỉ thơm mùi bánh thôi, mình khá là tiếc. Tiếp theo là một con gấu ôm hộp quà em. Wow, này thơm mùi phấn rơm em bé. Mình sẽ bóp ở đây trước. Nó hơi cứng. Wow, phần sau nó rất là mềm. Nó không có slow lắm, nhưng mà nó mềm. Nó mềm hơn cái hộp quà nhiều. Mình sẽ thử bóp cái đầu. Nó cứ lủng lẳng, nhưng mà nó rất là chắc, nó không có dễ bị rách. Wow. Đối với em này thì nó nhỏ hơn mình tưởng tượng. Đây là bàn tay của mình. Miss Universe.
Tiếp theo là một em bình sữa. Em thì khá là quen thuộc với các bạn rồi ha. Thôi mình lấy ra luôn. Rất là thơm mùi dâu. Chỗ nào cũng thơm. Tưởng là bị rách. Đây nó rất là trắng luôn. Lúc nãy mình làm rớt hay gì vậy ta? Chắc vậy. Mềm. Nhưng mà nó không có to. Cái tiếng bóp đó, nó không có to. Đó. Trên đây thì mềm hơn một chút xíu. Wow, trên đây rất là tiếng rất là to. Này nó mềm quá mình sẽ rách. Mình sẽ đổ băng keo xung quanh cái rìa để cho nó chắc. Chứ nó mềm như thế này chắc chắn nó sẽ rất là dễ rách. Tại vì lúc nãy mình làm rớt đó các bạn. Rất là hậu đậu. Ở trên đây thì nó cũng rất là mềm. Bóp rất là nhẹ luôn. Mình để một hồi cho nó khô. Bọc khá là to. Bọc nó to hơn cái bình sữa. Nó không có tương xứng. Tiếp theo là một em dâu. Wow. Rất là thơm mùi dâu. Mùi dâu thật với các bạn. Wow. Em làm sushi khí. Và mình mới phát hiện là trái dâu này là của hãng Bloom nha các bạn. Cái sành nó nằm ở đây. Bloom chứ không phải là ai Bloom nha. Nói các bạn chửi cực kỳ thấp bởi vì nó quá là slow. Cuối cùng là một siêu phẩm. Chanh khổng lồ. Yeah. Kỳ này mình nhập mấy món mà giá bình dân về cho các bạn á, để các bạn mua. Đó là những bạn không có điều kiện đủ. Còn em này chỉ có duy nhất em này là có bucket thôi. Wow, em này cực kỳ mềm. Nhìn vậy thôi chứ nó rất là mềm. Bóp nhẹ nhẹ. Nó mềm ghê chưa. Lớn như vậy thì nó ngang hông thôi. Mềm lắm luôn á các bạn. Không dám bóp nhẹ sợ nó rách. Không dám bóp mạnh sợ nó rách. Nó thơm cái mùi như là thạch trà sữa vậy. Nhưng mà nó đúng hơn là mùi chanh. Chanh thật. Cắn mất thịt luôn á. Trời ơi. Và ở đằng trước thì nó khá là cứng. Và nó không có slow. Bóp thật sâu vô trong. Không có slow lắm. Phần trước nó khá là cứng á các bạn. Còn phần sau thì khỏi nói luôn. Cái vỏ nó nhăn nhìn y chang Really Lemon là chanh thật đó các bạn. Cực kỳ xuống luôn. Và giá em này cũng cực kỳ là rẻ. Thì hôm trước thì có một bạn bán cho mình với giá là 70k, nhưng mà hàng thanh lý á các bạn, thì mình đã bán em đó cho bạn Đức
bạn Đức gì bạn ấy mua, mình đã bán. Bây giờ mình nhập em mới về, nhập em mới thì đương nhiên giá nó sẽ đắt hơn cái giá 70.000, bởi vì 70.000 là giá thanh lý. Bạn Đức mua em đó thì mình đã giảm xuống còn 60.000 thôi. Đây, và cái này bóp rất là sướng luôn, packaging cực kỳ luôn, và luôn luôn có chữ do not eat. Do not eat là không được ăn, là cũng như là don't eat đó các bạn. Đây là đằng trước, I love sushi. Video của mình đến đây là hết rồi. Nếu như các bạn thích hãy like, share và subscribe nha.